Em Linh xin chào cô chú anh chị. Chúc mọi người tháng 3 thật nhiều thành công và nhiều may mắn. Hôm nay em Linh nấu món bò sốt vang, là một món Tây rất là đặc biệt nhưng lại hợp lý, xứng đáng để trải nghiệm nấu thử, ăn thử cho gia đình mình nha anh chị. Bò sốt vang nghe nó sang ha anh chị. Nhưng rượu vang bây giờ giá nó cũng hợp lý lắm, dễ mua đâu cũng có. Anh chị chọn rượu vang Santa Chilena cho món này nha. Em Linh chọn dòng rượu Merlot cho vị mềm mại, chiều khẩu vị cho món này. Và hãy cùng em Linh vào bếp ngay thôi. Trước tiên thì mình sẽ làm sốt để ướp bò. Em Linh sẽ sử dụng rượu vang, tùy khẩu vị của mình mà mình lựa chọn cái rượu vang hợp lý nha. Nếu như mà mọi người thích mềm mại dễ chiều khẩu vị thì mình sẽ dùng chai giống em Linh hoặc là Pinot Noir. Còn anh chị thích mạnh mẽ đậm đà thì có thể dùng Cabernet Sauvignon. Một chai rượu này thì nó cũng không quá mắc tiền đâu mọi người, nó khoảng tầm 200 mấy đến 300 ngàn một chai nha. Ở các cái siêu thị họ đều có bán. Tiếp theo là cà chua cô đặc. Cà chua cô đặc thì em Linh sẽ xài của hãng này. Cà chua này thì người ta đã xay nhuyễn ra rồi. Nó sẽ có 3 loại. Một loại là cà chua bi lột vỏ, còn một loại là cà chua sắc hạt lựu. Còn riêng dòng này là cà chua họ đã sắc nhuyễn ra luôn rồi và cô đặc. Ngoài ra thì mình sẽ chuẩn bị thêm 20g hành tím băm, 10g gừng băm và 10g tỏi băm. Bây giờ thì mình sẽ lấy cà chua ra, mình sẽ lấy 50g cà chua cô đặc này. Rồi đây là 50g cà chua cô đặc. Tiếp theo rượu vang, ở đây mình sẽ sử dụng 60ml rượu vang đỏ. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành đi nấu sốt. Mình sẽ dùng một cái nồi nhỏ để cho lên bếp. Sau đó thì mình sẽ bật lửa. Mình sẽ cho vào nồi 2 muỗng canh dầu ăn. Sau khi dầu nóng thì mình sẽ cho 20g hành củ băm nhuyễn, 10g tỏi và 10g gừng. Mình sẽ phi vàng thơm. Tỏi hành gừng đã bắt đầu vàng thơm thì mình sẽ cho 50g cà chua cô đặc. Sau đó thì mình sẽ mở lửa nhỏ thôi, mình sẽ xào đều. Có cái sốt cà chua cô đặc này thì cái màu bò của mình nó sẽ đẹp hơn. Dầu của mình đã chuyển qua cái màu vàng đỏ như thế này rồi thì mình sẽ cho rượu vang vào, 60ml rượu vang đỏ. Rồi mình sẽ khuấy đều lên. Lúc này thì mình sẽ mở lửa trung bình thấp thôi. Mình sẽ cho vào đây 12g muối và 24g đường. Sẽ khuấy tan cái phần này lên. Rồi sau đó thì mình sẽ tắt bếp. Mình sẽ để cho cái phần sốt này nó nguội rồi mình mới ướp với bò. Mình sẽ để đây cho nó nguội đã. Bây giờ thì mình sẽ đi làm bò. Ở đây em Linh sẽ có 1,2 kg bắp bò. Với lượng sốt lúc nãy thì mình sẽ ướp được 1 đến 1,2 kg thịt bò. Bò thì mình sử dụng bắp bò cũng được hoặc là nạm bò. Nếu như mà mình thích béo nhiều thì mình sẽ dùng nạm bò. Còn nếu như mà mình thích ăn nó giòn giòn sật sật nhiều hơn thì mình sẽ dùng bắp. Còn nếu như mà mình có điều kiện thì mình dùng thăn bò. Thăn bò thì ăn nó cũng rất là mềm và ngon nhưng mà nó sẽ hơi khô một tí xíu. Bò thì em Linh đã rửa sơ qua với lại nước muối loãng rồi. Đây là bây giờ mình chỉ cắt ra thôi nha. Bắp bò thì nó đã có sẵn thớ rồi, bây giờ thì mình sẽ cắt ra thôi. Mình sẽ cắt miếng vuông, mình đừng cắt nhỏ quá thì nó sẽ bị vụn thịt. Còn nếu như mà mình cắt to quá thì bò nó không đủ thấm. Mình sẽ cắt cái miếng vuông vuông vừa ăn như thế này là được nha. Đây mình sẽ cắt như vậy. Nhà em Linh thì thích ăn gân nhiều hơn á, nên là mình sẽ lựa phần bắp bò. Bắp bò mình cắt xong rồi. Để cho thịt bò của mình nó thấm và ngon hơn thì mình sẽ ướp trước. Nếu như mọi người không có thời gian thì mọi người nấu luôn cũng được. Thì cái phần thịt của mình nó sẽ không ngon bằng cái việc là mình ướp trước. Ướp bò trước thì gia vị sẽ thấm vào bò, thịt bò sẽ ngon hơn. Bây giờ thì mình sẽ cho bò vào thố. Bây giờ thì mình sẽ cho cái phần nước sốt này vào ướp. Mình sẽ quét luôn cái phần dầu này xuống luôn. Có dầu thì nó mới ngon được nha. Để cho bò của mình nó thấm gia vị nhiều hơn thì mình sẽ dùng bao tay để massage bò luôn. Vừa trộn đều mà vừa massage cái phần thịt bò này luôn. Đối với cái món sốt van này mình càng làm ít gia vị, mình chỉ nêm đường với muối thôi thì cái phần thịt bò này của mình ăn nó sẽ rất là tươi tự nhiên á mọi người. Đây thì em Linh sẽ không cho bột ngọt và cũng không cho bột nêm luôn. Mình sẽ bó massage khoảng tầm 2 phút như thế này. Sau 2 phút rồi thì bây giờ mình sẽ để đây và ướp thêm 30 phút, ít nhất là 30 phút nha. Còn nếu như mọi người có thời gian thì mình sẽ ướp dài hơn, thì khi đó mình sẽ để vào trong ngăn mát tủ lạnh. Ở đây thì em Linh sẽ có 250g cà rốt, 250g khoai tây và 100g củ hành tây. Mình sẽ cắt ra để hầm chung với lại bò. Ở đây thì em Linh đã gọt vỏ sạch rồi. Khoai thì mình sẽ cắt hơi to một tí xíu. Một củ như vậy thì mình sẽ cắt làm 4 thôi. Cà rốt thì mình sẽ cắt hơi nhỏ hơn so với khoai tây, khoảng 2/3 củ là được so với khoai tây. Mình có thể tỉa hoa cũng được nha. Nhưng mà em Linh không khéo tay lắm nên là em Linh sẽ không tỉa hoa, mình sẽ cắt cục như thế này thôi. Riêng với củ hành tây này thì mình sẽ bổ muối câu và mình sẽ cắt ra làm 4 luôn. Mình sẽ cắt hơi to một tí xíu nha. Ngoài ra thì em Linh ở đây sẽ có thêm 150g nấm mỡ nữa. Nấm mỡ này thì mình sẽ chẻ ra làm 4. Tùy cái, nếu như mà nhỏ như thế này thì mình sẽ chẻ đôi thôi. Còn nếu mà to thì mình sẽ chẻ làm 4. Để cho cà rốt và khoai của mình nó không bị nát thì mình sẽ chiên sơ cà rốt với khoai tây. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình sẽ cho vào đây 2 tép tỏi. Mình sẽ cho phần khoai tây cà rốt vào để chiên. Mình sẽ để lửa trung bình thấp chiên. Mình sẽ chiên nó hơi xém vàng là được. Mình sẽ cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối để rồi trộn đều.
để cho cái phần khoai và cà rốt của mình nó đậm vị hơn. Mình sẽ chiên trong vòng 4 đến 5 phút. Sau 4 đến 5 phút rồi thì mình sẽ cho phần nấm mỡ vào. Nấm mỡ này thì mình cũng sẽ xào sơ luôn. Nấm mỡ sau khi xào sơ thì mình sẽ tắt bếp cho cái phần khoai này nó ra dĩ. Mình vẫn dùng cái chảo này và mình sẽ bật bếp. Mình sẽ cho cái phần bò này vào xào. Mình sẽ xào với lửa lớn luôn. Mình sẽ xào cho đến khi nào bò nó săn lại ha. Bò này mình sẽ xào từ 10 đến 15 phút để cho cái sốt đó nó thấm vào trong bò. Thì bò của mình nó sẽ đậm vị hơn nha. Lúc đầu nấu bò nó sẽ ra nước như thế này và mình sẽ nấu cho đến khi nào mà nước rút ngược hết vào thịt bò là được. Thì nó khoảng mất tầm 10 đến 15 phút nha. Nước đã rút ngược hết vào thịt như thế này rồi và nó bắt đầu hơi ráo như thế này thì em Linh sẽ tắt bếp. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt một cái nồi, mình sẽ cho vào nồi 15 gram bơ. Có bơ thì nó sẽ thơm hơn ha. Bơ tan thì mình sẽ cho 10 gram tỏi băm vào. Và 100 gram hành tây. Hành tây thì mình sẽ cắt hạt lựu ra ha và mình sẽ cho 100 gram. Mình sẽ mở nhỏ lửa để phi thơm ha. Hành tỏi đã bắt đầu thơm rồi thì mình sẽ cho vào đây 40 gram bột mì đa dụng. Sau đó thì mình sẽ trộn đều cái phần này lên cho bột mì nó thấm hết vào hành tây là được. Sau khi bột mì tan hết vào trong hành tây tỏi băm rồi thì bây giờ em sẽ cho vào đây 1 lít 2 nước. Ở đây thì mình sẽ dùng nước hầm xương ha. Nước hầm xương thì mình sẽ dùng nước hầm xương bò hoặc là hầm xương gà hoặc là xương heo đều được ha. Ở đây thì em Linh có sẵn nước hầm gà thì mình sẽ lấy nước hầm gà. Còn nếu như mọi người không có nước hầm thì mình bỏ nước lọc vẫn được ha. Có nước hầm thì cái phần thịt của mình nó sẽ ngon ngọt hơn. Và em Linh sẽ cho vào đây 3 đến 5 lá nguyệt quế. Đây mình sẽ cho khoảng tầm 3 đến 5 lá. Mình cũng không cho nhiều quá ha. Nếu mà cho nhiều quá thì nó sẽ bị đắng. Mình sẽ cho vào đây thêm 50 gram cà chua cô đặc nữa. Mình sẽ khuấy lên ha. Mình sẽ nấu cho cái phần nước này nó sôi lên. Trong khi nấu thì mình sẽ khuấy để cho cái phần bột mì nó không bị động lại ở dưới đáy nha. Nước bắt đầu sôi rồi thì mình sẽ cho bò vào. Rồi và mình chờ nấu sôi cái phần nước này lại. Nước bắt đầu sôi thì mình sẽ nêm thêm vào đây 1/3 muỗng cà phê muối nữa ha. Cái phần này thì mình sẽ gia giảm theo gia đình của mình. Nếu như nhà nào ăn mặn hơn thì sẽ nêm mặn hơn một tí xíu. Sôi lại rồi thì mình sẽ đậy nắp lại. Và mình hầm trong vòng 30 đến 45 phút. Dày hay mỏng thì mình sẽ hầm để cho bò nó vừa bắt đầu mềm là được. Mình sẽ mở lửa trung bình thấp thôi. Em Linh sau khi nấu được 45 phút rồi, bò nó cũng đã bắt đầu hơi mềm rồi. Khoai tây cà rốt lúc nãy mình chiên mình sẽ cho vào luôn. Bò vừa mềm tới thôi thì mình cho cái phần khoai này vào thì nó chín mềm là vừa tới ha, chứ mình đừng để mềm rục quá. Thì nếu như ai thích ăn mềm rục thì mình sẽ hầm lâu thêm một tí xíu. Còn nếu như mà ai thích ăn vừa mềm tới thôi thì mình nấu khoảng tầm 40-45 phút là mình cho khoai và cà rốt vào. Bây giờ thì mình sẽ nấu thêm 15 phút nữa để cho khoai và cà rốt mềm. Khoai và cà rốt đã mềm, giờ thì mình cho nấm mỡ vào. Sau khi cho nấm mỡ rồi thì mình sẽ cho luôn phần hành tây vào. Lúc này thì mình cũng sẽ nêm nếm lại cho vừa ăn với khẩu vị gia đình nhà mình ha. Nêm vừa ăn rồi mình sẽ cho vào đây thêm 30 ml rượu vang đỏ nữa. Sôi lại như thế này là được rồi. Mình tắt bếp và chia ra dĩa. Bò sốt vang thì sẽ ăn kèm với lại bánh mì thường hoặc là bánh mì bơ tỏi đều được nha cô chú anh chị. Kèm thêm ít ngò rí và tiêu xay cho thơm. Bò sốt vang đãi tiệc tiếp khách đều được. Anh chị nào hâm nóng tình cảm nấu món này vừa thưởng thức vừa uống rượu vang là không thể không ấm lại luôn nha anh chị. Ngon lắm, nhất định phải thử nha. Cảm ơn cô chú anh chị đã xem hết video và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.